sao ông này lại đi bán vé xe bút ở đây cơ? Vừa hôm qua đóng là Tổng thống Triều Tiên mà. Tôi đang ngồi trên tuyến bút 92 Hà Nội Ba Vì. Sóng quá trời luôn. Đến kia. Quay làm gì? Quay mục đích gì? Đi bán vé đi. Quay mục đích gì? Bỏ đi. Quay cánh đồng lúa. Quay đồng lúa bỏ đi. Quay đi. Tao thấy mày giống quá. Bỏ đi. Giống Tổng thống Triều Tiên quá. Kể cả điệu đi thế. Cháu quay bác này nhá. Được rồi, cứ quay. Không phải lấy điện thoại để cho em mặt. Không, đấy thì xe quay thẳng luôn rồi. Giống thế chứ. Đây là một người rất là một tên lên xe quay hết rồi cuối. Đấy. Tên là gì bác nhảy trong phỏng vấn bác này? Bác là bác Đỗ Sinh. Đỗ Sinh à? Đỗ Sinh. Đỗ Sinh. Chắc là anh em chủ tịch Đỗ 10. À đúng rồi. Vừa đi Yên Mỹ Đông Thanh Trì về đây này. Quê bác Đỗ 10 về đây này. Cụ Đỗ 10, giờ không gọi là bác nữa rồi. Hơn 100 tuổi. Giống quá chứ. Đấy nha, đấy cái điệu đi của anh ở đây.